Không làm được. Sao đây con? Nào nhé. Còn đòi nữa. Đi lên bố đi ra quán nha. Bố cái đồ nhé. Tưởng anh không chơi cùng à? Nhớ để mời cho mình câu bắn phượng lưới vào gà. Có. Để xem nào. Đâu chị? Cười là cười. Nước kho này. Vâng. Không bên cạnh này. Tận bên hai đấy chị. Đây bên hai. Nhưng mà như thế không sợ nó bay à? Không, dầu xung quanh nhà. Đây nữa, bên hai là cái này không? Vâng. Bao tiền đấy chị? Em báo tiền.
hay là trăm mấy? Bắt nó đấy. Đây này, 400 nhé. Được. Chị lấy 380 nhé. Đi, đâm ba chị ơn thôi. Ra bên. Tình tốt được không? Bữa nay con ngủ ít nha. Con thức nhiều lắm nha. Được chưa? Mình vừa đi mua lời với bố về rồi. Thế tí nữa con chơi đây là bố đi rào nhà vào nhá. Không có là gà lên nó nghịch lắm nhỉ. Lũ gà lên nó phá lắm. Nó làm bẩn hết ra nhà của mình nhỉ. Rồi, được chưa? Rồi. Rồi nhắm thôi. Cũng lao của bố ấy nhỉ. Được. Con nằm đây nhá. Bố đi làm tiếp nhé. Bố đi làm rồi đã nhỉ. Bố vừa mua kia. Con chơi đấy nhá.
mấy nhà có bán đấy. Lên đấy mấy nhà kia này. Đi ra thì lấy đường ra cái. Cái nhà đấy tên là gì à chú nhỉ? Nhà đấy tên là nhà Hoành, nhà Hoành thì phải. Nhà Hoành à? Đây ra ngay ngã ba đi sẽ lên là có cái nhà này, cái bên trên bờ đường cái bờ ao ấy. Vâng. Có đàn dê đồng thế bảo bán mấy hôm nay này, cũng có người bán nhiều nhà đấy ở đây. À, nhiều nhà bán. Đấy đi lên lấy xem có bán như nào. Vâng, thế cháu lên hỏi xem là có bán không. Nhé. Cảm ơn nhé. Anh Hoành ơi! Anh Hoành ơi! Anh đi làm rồi em ơi. À, anh đi làm hả chị? Anh đi. Vâng. Anh đi em. Em hỏi chị. Anh đi làm hả chị? Anh đi làm rồi. Vâng. Nãy em hỏi ở nhà chị có dê bán không? Có. Vâng. Có mấy con nhỉ? 4 con. À. Thế chị có định bán không? Không biết là anh có bán không? Vâng. Thế là chị có định bán không? Có. Anh bảo không chăn được. Vâng. Thế thì em cũng đang bảo muốn mua khoảng mấy con. Dê đâu hả chị? Chị mua đằng bên ngoài chuồng ấy. À. Bên kia. Vâng. Thế chị hôm nay xem. Xem có đẹp không? Bán dây chứ có dây hả chị? Vâng. Đẹp cái gì nhỉ? Đẹp mà. Thì mình để ra hả chị? Một nhà để ra. À, vâng. Hai con trắng trắng là con mẹ này. Rồi con mẹ. Vâng. Con mẹ trắng. À, vâng. Thế nó đẻ được mấy tháng không chị? Con được 2 tháng rồi. À, thế thì cũng lớn thì nhỉ? Cũng thấy nó ăn Ăn cỏ. cỏ khỏe mà. Vâng, ăn cỏ khỏe này thì nuôi nó mới đảm bảo. Thế là anh chị định bán đàn dê này bao tiền hả chị? Anh bảo là được 3 triệu anh mới bán. À, 3 triệu chị. Nhìn đẹp thì nhỉ? Đẹp mà. Thế chị em định mua thì chị có bớt không? Em chịu tí mua thì bớt cho 200-300 thì. Vâng. Thế tốt quá, em cũng định mua hết cả đàn này. Em xem qua qua chị nhé. Xem đi. Vâng, nhìn nó đẹp nhỉ? Vâng. Nhiều lắm. Vâng, em màu trắng đẹp. Con này chưa đẻ không chị? Chưa. Là con của mẹ Đây. đây. Vâng. Vâng. Không yêu nhỉ? Nhiều lắm. Vâng, thế nhỉ? Em thấy nó đẹp ấy thì chị bán cho em nhé. Vâng. Đây là này đẹp. Thì em muốn mua thì chị bớt cho em 200 nhé. Là 280 nhỉ? Con nhà có được em. Vâng. Thế chứ con nhà. Nói luôn. Nước em. Vâng. Là anh đi bán hả chị? Anh đi làm. Em nước đi. Nước đi. Em thực hiện nhé. Em thích mua dê về chăn. Em được bên này. Trên đây là 1, 2, 3 triệu. Cái này thì em Với lại em 200. Thế để em nó có gì nhé. Được. Cảm ơn. Gì được anh? Chị đang hộ em tẩy dê lại em.
Chở em với nhá. Đấy bám dây rồi nhá. Được chưa? Con không phải chăn rồi. Dây rồi kìa. Đó, chú rồi kìa. Chị của em vào con không? Đây. Nhà mới nhá. Ở đây nhá.
Ôi, chục năm đợi bố có đói không con? À, ôi nhỏ thường lắm nhỉ. Hôm nay bố lấy đá mệt quá chục năm ạ. 100 dê ấy nhỉ. Chúng ta để ăn măng nha. Ôi, chục năm yêu quý của bố. Mai là mày không vào muối còn nhỉ? Rồi, rồi đây, nằm đây nhá. Chục năm nằm đây nhá. Ôi trời ơi, này. Ôi, cho đợi sữa bụi mình ăn nha. Làm gì cái mồm hay thế? À, ơi cái mồm mình bọc bao nhá. Chục làm của bố. Đây có mỗi là con bên trời rồi. Cập kênh nhà, cập kênh rồi. Rồi con mình đi bắt dê nha, con dê con đẹp nhỉ con nhỉ, thấy không? À, con thích không? Đấy, mai một bé con đi xem dê nhá. Đúng rồi, bây giờ trời tối rồi nhá. Mai một bé con đi xem dê, xem có thích con dê đấy không nhỉ.
trường giống lúc nào cũng có cái một lần sẽ uống nhé, rất là muội đấy. Đây, đây rồi, mông này. Ồ. Vào đây. Vào đây. Đây đi con. Anh đói, ngủ lâu anh đói. Ngại lắm.